Cuối cùng thì Dim Tu Tắc cũng đã có mặt ở quận 7 và ba mình có lẽ là người vui nhất vì bây giờ không cần phải đi quá xa mà vẫn có thể thưởng thức được những món ăn đậm chất Quảng Đông. Dim Tu Tắc xét về thâm niên thì họ không phải là một thương hiệu lâu đời, nhưng kể từ khi ra mắt cho tới nay, nhà hàng trong mắt mình vẫn là một trong những địa điểm có phong độ khá đều, và khi nghe tin họ vừa mới khai trương một chi nhánh mới tại Phú Mỹ Hưng, mình đã không ngần ngại đặt bàn để tới ăn thử xem là liệu rằng chất lượng tại chi nhánh mới này có tương tự hay là ngon hơn những chi nhánh mà mình đã từng ăn không nhé. Và thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt ở Phú Mỹ Hưng. Đường mà mình đang đi là đường số 8 và ngay trên con đường này có một cái tòa nhà mới xây tên là Kobe 2. Đây là một vị trí mà mình nghĩ là rất tiềm năng trong tương lai khi mà kinh tế khu Nam Sài Gòn ngày càng phát triển, thì việc các thương hiệu như là Starbucks, Pizza 4B hay là Dim Tu Tắc mở rộng về đây là điều hoàn toàn hợp lý. Trưa nay thì mình có đặt bàn vào lúc 12 giờ, nhưng khi tới nơi thì vẫn phải đợi các bạn. Hiện tại thì nhà hàng đang rất là đông. Các bạn cũng nên lưu ý nha. Dim Tu Tắc là một trong những nhà hàng có lượng khách thân thiết khá cao. Họ không phải là một thương hiệu mới, nên khi mà có thông tin khai trương thì những khách hàng đang sống gần đó, người ta chắc chắn sẽ chọn đi gần hơn là đi xa. Và cũng chỉ mất khoảng 5 phút thôi thì nhà hàng cũng đã thông báo cho mình là có bàn. Mình được một chị lễ tân hướng dẫn từ ngoài sảnh chờ vào trong, rất là lịch sự. Không gian thì mình thấy cũng tương đối gọn gàng. Nó không phải kiểu sang trọng như bên Đông Du hay truyền thống như bên Trần Hưng Đạo, mà ở chi nhánh Phú Mỹ Hưng, nội thất của nhà hàng làm có phần hiện đại và trẻ trung hơn nhờ vào những tông màu sáng rất là nổi bật. Đây là bàn ăn hôm nay của nhà mình, được setup hơi bị hấp tấp một chút. Theo như mình đoán là nhà hàng cũng vừa mới dọn xong chén dĩa của bàn ăn trước, và trên bàn sẽ là những loại nước chấm mặc định bao gồm nước tương, sa tế, bánh snack và hai loại sốt được pha sẵn. Về phần menu thì Dim Tu Tắc cũng sẽ chia làm hai loại, tiệm sắm và món tiệc. Cuốn mà mình đang xem là menu tiệm sắm, được nhà hàng phục vụ từ lúc mở cửa cho tới 3 giờ chiều, theo như sự tư vấn từ các anh chị nhân viên. Mức giá thì cũng tương tự như những nhà hàng cùng tầm, dao động từ 70 cho tới hơn 90.000 một món. Tại đây thì chúng ta sẽ được phục vụ khoảng 60 món, bao gồm tiệm sắm hấp, tiệm sắm chiên, bánh mặn và các món nước. Tuy nhiên cách thức sắp xếp các món ăn ở đây thì có phần hơi lạ một chút, bởi các món chiên và hấp họ trình bày không có theo một thứ tự nhất định mà nó xen kẽ lẫn nhau. Điều này thì mình cũng không rõ là nhà hàng có dụng ý gì khác không, chứ nếu theo như thói quen của mình khi đọc cái menu này là mình thấy rất rối, vì nó phân bổ rải rác, nên việc mình muốn biết nhà hàng có bao nhiêu loại cảo, có bao nhiêu loại bánh xếp hay bánh bao chiên, bánh bao hấp thực sự là rất khó khăn. Để nhanh nhất thì các bạn có thể hỏi các anh chị nhân viên ở đây nha, họ rất là lành nghề, và mình nghĩ là các bạn nếu có kinh nghiệm đi ăn tiệm sắm nhiều thì có thể order mà không cần menu. Về các món tiệc thì có lẽ mình cũng sẽ không quay hết vì nó có rất là nhiều món, nhưng chủ đạo thì mọi người có thể nắm được cùng mình là giá các loại bào ngư, hải sâm, vịt của Bắc Kinh và heo sữa quay nguyên con của nhà hàng là từ 1 triệu cho tới 2 triệu đồng. Ai mà đi ít người thì vẫn có thể gọi những phần thịt quay riêng, hay tiện nhất là những dĩa combo 3 món như là vịt quay, heo quay và xá xíu. Bữa trưa hôm nay thì mình sẽ gọi một con vịt của Bắc Kinh được chia làm 2 món, còn tiệm sắm thì sẽ có 6 món mà mình thường gọi mỗi khi đi ăn điểm tâm Hồng Kông. Đó chính là há cảo, xíu mại, tôm chiên tàu hũ ki, bánh cuốn tôm tươi, sủi cảo không và bánh bao kim sa. Đầu tiên là mình sẽ thử trước viên há cảo của nhà hàng, được gói với một kiểu dáng rất là cứng phơm, nếp gấp rõ ràng, nhưng khi cắn nó cho mình cảm giác bột hơi nhiều ở cả phần lưng và phần vành cảo. Nhân tôm thì rất tươi, giòn, tuy nhiên thiếu đi một chút độ ẩm, nên khi nhai, cái hương thơm của tôm mặc dù là có, nhưng nó trụ lại không lâu. Còn về xíu mại thì được gói khá đầy, độ ẩm cũng được cải thiện rõ nét hơn, và đặc biệt là ở phần đáy viên xíu mại các bạn có thể thấy cái phần lá bánh nó có một cái độ trong nhất định, bọc lấy phần nhân tôm và thịt theo kiểu vừa vặn, nên dù là lần cắn đầu tiên hay khi kết thúc, các bạn cũng đều có một cảm giác tương tự nhau nhờ vào sự hòa quyện giữa phần vỏ và nhân, đi cùng là hương thơm từ phần tôm thịt quết, mỡ heo và nấm mèo quen thuộc. Cảm giác này các bạn cũng có thể tìm thấy được ở món sủi cảo. Tại Dim Tu Tắc thì phần nhân sủi cảo nó có một cái sự tương đồng rất cao so với nhân xíu mại, nên xét trên mức giá 128.000 một tô thì mình lại cần một cái sự khác biệt rõ ràng hơn đến từ nguyên liệu, hương vị và cả định lượng phần nhân. Nhà hàng có thể làm 4 viên thôi, nhưng phần nhân của từng viên nó nhiều và con tôm trong nhân nó lớn hơn, thì khi nhìn vào giá tiền mình sẽ dễ dàng chấp nhận hơn. Còn đây là bánh cuốn tôm chiên, một món ăn cũng rất ngon mà các bạn có thể thử khi tới Dim Tu Tắc.
Ngược với sủi cảo thì phần bánh cuốn được nhà hàng thể hiện rất đáng tiền thông qua mặt hình thức, kỹ thuật chế biến và gia vị nêm nếm phải nói là rất vừa ăn. Điểm trừ là vẫn còn đọng dầu, nhưng nhờ vào phần tôm có độ ngọt nước cao, phần bột chiên cũng có một cái độ giòn tan nhất định, nên xét về tất cả, đây là một dĩa bánh cuốn có chất bột ngon, dẻo, mềm, nước sốt thơm và có một độ thẩm thấu khá tốt. Nhưng riêng tôm chiên tàu hũ ki thì ăn hơi ngán nha. Phần nhân tôm thì mình sẽ không có ý kiến gì thêm, nhưng cái lớp vỏ bên ngoài, đây không phải là lần đầu tiên mà mình đã từng thử ở chi nhánh Trần Hưng Đạo rồi, thì cơ bản nó vẫn không có gì thay đổi. Độ giòn là độ giòn từ bột, chiên thì hơi bị ngậy dầu và đặc biệt là khi cắn hay nhai, mình hoàn toàn không có nghe được cái hương thơm từ tàu hũ ki. Và đối với vịt quay Bắc Kinh thì tại Dim Tu Tắc, nhà hàng sẽ chia làm hai món. Phần da vịt sẽ được cuốn bánh tráng và phục vụ tận bàn. Còn phần thịt thì ở đây họ chỉ có xào cơm với mì thôi các bạn nha. Chọn một trong hai chứ không có món thứ ba như một vài nơi khác. Điểm này thì mình thấy nó khá giống với bên Libai, và hình thức con vịt của Dim Tu Tắc thì nó cũng cỡ Libai ngày trước. Lúc mà nhà hàng chưa có thiết kế lại nội thất thì mình đi ăn mình thấy hai bên có sự tương đồng khá giống nhau, từ màu da cho tới kích cỡ con vịt. Dựa theo cảm quan bên ngoài thì đây là một con vịt có chất thịt tươi các bạn. Mỡ thì có vẻ hơi dày, nhưng đối với những món ăn như là vịt của Bắc Kinh thì mình hoàn toàn có thể lọc bớt mỡ trong lúc cắt. Và một con vịt như thế này thì tại Dim Tu Tắc, theo như mình đếm là nhà hàng có thể chia được lên tới 16 cuốn, một con số rất là ấn tượng. Trong lúc cuốn thì các bạn nếu mà không ăn được hành lá hay là ớt thì nhớ nói với các bạn nhân viên nha, người ta sẽ chủ động hỏi và làm theo ý mình. Còn khi ăn thì tạm khoan chấm chung với phần tương ngọt, vì trong từng miếng da vịt là người ta đã có phết một cái lớp tương mỏng rồi. Ăn mà thấy lạc thì hãy chấm thêm, còn như mình là mình ăn không luôn. Vì không chỉ là phần tương hoisin mà ở cả phần da vịt, mình thấy bếp họ nêm nếm cũng khá là đậm đà. Nên khi kết hợp với các loại rau củ có tính nồng, thanh và mát thì tất cả những hương vị tổng hợp lại theo như mình cảm nhận là nó đã vừa tầm. Chưa kể là bánh tráng bía ở đây, họ làm cũng có một cái độ mềm mịn rất cao, độ dày vừa phải, nên khi thưởng thức, ngoài hương thơm của da vịt nướng, các bạn còn có thể nghe được mùi bột mì hấp rất thơm. Và món ăn thứ hai là phần thịt vịt, mình chọn làm cơm chiên, được nhà hàng chế biến vô cùng đơn giản, chỉ với cơm, thịt vịt, đọt cải và một số gia vị bổ sung. Ở món ăn này thì mình thấy đặc biệt nhất là phần gạo hạt dài, có độ dẻo mềm nhưng không dính. Cơm thì cũng không có bị ngậm dầu mà thay vào đó là cái mùi chảo đặc trưng, thể hiện được cái trình kiểm soát lửa rất tốt đến từ người đứng chảo. Và cuối bữa ăn thì mình còn có thử thêm bánh bao kim sa. Đây là món ăn yêu thích của ba mình, nó đậm vị trứng muối, bột ngon, trứng muối thơm, không quá mặn và cũng không quá béo. Nhưng nếu mà nhà hàng làm đặc hơn 10% thì với mình nó sẽ hoàn hảo hơn. Bởi cái chất bột lỏng như thế này, nếu gói không khéo hoặc người ăn vô tình cắn phải những khoảng trống trong phần nhân thì số trứng muối rất dễ bị văng ra tứ phía. Và kết lại, Dim Tu Tắc có mặt ở Phú Mỹ Hưng đối với cá nhân mình là một bước đi vô cùng hợp lý. Từ mức giá, không gian và chất lượng món ăn có thể nói là hoàn toàn phù hợp đối với những ai yêu thích món Hoa nói chung và phong cách Quảng Đông chợ lớn nói riêng. Thì hiện tại ở quận 7, Dim Tu Tắc là nhà hàng mà mình có thể gợi ý tới mọi người. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại!